Trước đó tôi đã phá đảo 100% thành tựu Thief Simulator 1. Và đây là video phá đảo 100% thành tựu Thief Simulator 2. Đây cũng chỉ là game giải trí, không mang tính chất cổ súy. Mọi thứ diễn ra trong video đều là hư cấu, cân nhắc trước khi xem nhé. Sau khi hoàn lương đi đào hố làm giàu mà không thành công, tôi có vay mượn một số tiền lớn để làm ăn, nhưng không ngờ nó lại thua lỗ và đang mang nợ một số tiền khổng lồ. Hôm nay là ngày cuối cùng phải trả nợ. Tôi thì hiện tại không còn một đồng nào trong người cả. Bọn giang hồ nó cũng đang đứng trước nhà tôi rồi. Mỗi thằng nó lăm hai cây súng lao vào nhà tôi. Tôi nhanh chóng vơ vét một ít tiền làm lộ phí, rồi leo ra cửa sổ để tránh tầm nhìn của bọn nó. Tôi vào nhà kho lấy những cái món đồ quen thuộc, rồi lặng lẽ đi ra con xe bán tải đã đậu sẵn ở đó và nhanh chóng chuồn khỏi đó. Quay về khu phố quen thuộc, có một số riêng tư gọi đến cho tôi. Nói chuyện một hồi thì mới biết đó là thằng bạn thân chí cốt từng cởi chuồng tắm mưa với nhau đây. Nó có biết về cái khoản nợ của tôi và nó sẽ giúp tôi tìm cách để trả nợ. Việc cần làm ở đây đó chính là đi làm lao công dọn nhà là có thể trả nợ được rồi. Đầu tiên để làm quen lại với nghề, nó chỉ tôi vào một căn nhà hoang để thực tập hành nghề dọn nhà. Trước đây tôi cũng đã làm việc này một lần rồi nên vẫn còn nhớ như in những cái động tác dọn nhà này. Sau khi dọn nhà xong thì chỉ cần mang cái đống đồ đó đến cửa hàng thu mua đồ cũ và bán cho họ là được rồi. Và cứ mỗi lần dọn nhà xong thì tôi sẽ được lên cấp độ. Tôi dùng số điểm đầu tiên tăng vào kỹ năng đánh dấu. Kỹ năng đó là để đánh dấu chủ nhà, sẽ có viền sáng xung quanh người như này. Ngoài ra còn có thể biết được họ sẽ đi đâu và làm gì trong thời gian tới nữa cơ. Ví dụ như đây, khoảng 1 tiếng nữa họ sẽ ra ngoài và có luôn thời gian họ sẽ ra ngoài trong bao lâu cơ. Khi họ đã ra ngoài thì đó là thời gian dọn dẹp của tôi. Nhưng với kỹ năng nó còn mới nên chưa thể bẻ khóa được cái cổng, nên tạm thời thì tôi sẽ quay lại vào lúc khác. Bây giờ tôi sẽ quay lại nhà 102 để làm một số nhiệm vụ như là đập vỡ chén đĩa này và bẻ đôi cái ghế này nữa. Đập luôn cả cái bồn ị của họ luôn. Khởi đầu thì nó cũng khá là đơn giản thôi, nhưng vì tiếng phá bồn ị nó lớn quá, nhờ thế mà hàng xóm đã gọi cảnh sát đến. Tôi nhanh trí trèo ra cửa sổ và chui vào trong thùng rác để trốn đỡ. Sau khi trốn cảnh sát thành công, tôi có được luôn thành tựu đầu tiên, đó chính là trốn thoát cảnh sát mà không cần phải rời khỏi điểm dọn nhà. Sau vụ đó tôi lên thêm một cấp nữa, tôi nâng vào kỹ năng phá khóa 1. Bây giờ tôi đã có thể mua được cái bộ phá khóa tự chế rồi. Tiếp theo tôi mua hết thông tin của nhà 104. Những thông tin này là giờ chủ nhà ra ngoài và những vị trí của những món đồ có giá trị, kèm với đó là mẹo phá khóa. Sau khi tôi mua được cái đồ phá khóa, ở nhà tôi cũng có sẵn luôn một cái ổ khóa tương tự để tôi có thể tập luyện cho nó dẻo tay hơn. Sau đó tôi quay lại căn nhà 103, nhưng chủ nhà hiện tại vẫn đang ở nhà. Tôi quay lại xe đánh một giấc tới chiều. Đến khoảng 5 giờ chiều thì cũng là lúc họ ra ngoài. Bây giờ tôi sẽ có thể thoải mái vào nhà mà không bị lo phát hiện. Tôi vơ vét những món đồ có giá trị cao. Thứ quan trọng nhất là cái flycam này. Nó là một thiết bị khá là quan trọng. Nó dùng để ngắt mấy cái tín hiệu của camera an ninh. Xong việc tôi mang hết cái đống đồ đó ra shop để bán. Và vô tình tôi bán được những món đồ hot. Nhờ thế mà tôi có được cái thành tựu mới. Sau đó tôi quay về căn cứ và lấy con flycam vừa mới mượn được ra. Tôi nâng cấp toàn bộ kỹ năng cho nó để nó có thể bay được xa hơn và nhiều pin hơn. Còn số món đồ khác tôi mang lên chợ đen để bán. Nó vừa cho tôi tiền và có được luôn cả kinh nghiệm. Những món đồ tôi còn thiếu tôi sẽ nhét vào trong tủ chứa. Lúc nào đủ thì tôi sẽ mang ra bán sau. Và đây là cách con flycam nó hoạt động đây. Nó chuyên dùng để phá camera như thế này đó. Nhưng đây cũng là lần đầu tôi sử dụng nó. Tôi không để ý phạm vi bay của nó, thành ra nó bị rụng luôn mà tôi không biết nó rụng ở đâu cơ. Tôi cứ chạy loanh quanh để tìm, nhưng mà tìm mãi không thấy đâu cả. Nó mà nằm trên cái thùng công là coi như vứt luôn đấy. Tôi nóng ruột quá nên chạy ra đằng trước, phá khóa cửa cổng để chạy vào tìm cho dễ. Nhưng đen một cái là tìm mãi không thấy đâu cả. Không tìm thấy chắc là tôi khóc thật đấy. Tôi thì đằng nào cũng lỡ rồi. Tôi vào bên trong nhà để dọn dẹp đồ trước cái đã, rồi từ từ tìm tiếp. Bên trong này tôi có bê được một cái bộ PC văn phòng, kèm với đó là một cái thùng hàng gì đó. Tôi mang 2 món đồ ra chất ở cốp xe. Được cái quả xe bán tải này thì có vẻ là chất được khá là nhiều đồ đấy. Sau khi tôi căng mắt ra tìm thì cuối cùng thì tôi cũng đã nhìn thấy được con flycam của tôi rồi. Nó nằm ở ngay mép thùng công luôn mà, cũng vẫn hên đấy. Để cho chắc ăn thì tôi sẽ quay lại xe, ngủ đến giờ chủ nhà ra ngoài cả hai. Lúc đó thì tôi mới có thể an toàn lấy con flycam được. Lấy xong được con flycam, tôi quay vào trong nhà lấy nốt những cái món đồ có giá trị. Nhiệm vụ tạm thời ở căn đó cũng đã xong rồi, giờ thì đi về thôi. Chuyến vừa rồi tôi lấy được cũng khá là nhiều đồ. Tôi sẽ lọc ra những cái món đồ có dấu thư xanh để mang nó bán lên chợ đen. Còn cái thùng hàng thì tôi mang về nhà, đặt lên một cái góc bàn và dùng dao để khui hộp. Bên trong đó là một cái túi hàng hiệu. Tôi mang nó lên chợ đen bán để kiếm tiền. Trước đó tôi có hốt được những bộ PC văn phòng đủ set để có thể bán lên chợ đen luôn. Sau đó tôi có học kỹ năng móc túi. Ở nhà tôi có đồ nghề để tập luyện luôn. Nó cũng khá là dễ, nhưng lỡ tay một cái thôi là sái quai hàm đấy. Nhiệm vụ tiếp theo tôi cần đến là nhà 110. Tôi sẽ mua toàn bộ thông tin của nhà đó để dọn cho nó dễ.
Căn nhà này nó gắn cái thiết bị gì đó bên ngoài á. Tôi chỉ vừa mới bước vào khuôn viên nhà thôi, còn chưa kịp làm gì luôn mà đã bị phát hiện rồi. Trong lúc chờ chủ nhà ra ngoài, tôi đi loanh quanh dạo phố, sờ mó bóp mông được một cái máy ảnh cũ. Tôi đứng chờ thêm một lúc nữa thì mới phát hiện chủ nhà đang ở nhà. Bảo sao hồi nãy bị phát hiện nhanh thế. Để cho nhanh thì tôi sẽ quay lại xe, đánh một giấc thật ngon đến 4 giờ chiều. Lúc này quay lại thì chủ nhà đã ra ngoài rồi. Tôi bê được một cái tivi cổ, kèm với một vài món đồ khác nữa. Ngoài ra tôi có đọc được một cái tờ note, bên trong đó có ghi một cái mã bưu cục, chắc là dùng để mở một cái hòm thư nào đó đây. Nhiệm vụ của tôi là đến đây để đặt một cái gói hàng vào vị trí này. Tôi cũng không biết đó là cái gói hàng gì, nhưng nó là nhiệm vụ phải làm để trả nợ đó. Xong việc tôi mang mấy món đồ lấy được ra xe, rồi quay về cửa hàng cầm đồ để bán. Tiếp theo tôi sẽ cần đến nhà 105 để chụp một tấm hình nội thất của bếp, chắc là muốn sao chép nội thất để mang đi bán đây. Căn 105 này là một cửa hàng tiện lợi nên tôi có thể ra vào thoải mái ở khu bán hàng, thậm chí là có thể bấm chuông để chủ nhà xuống tiếp nữa. Vì tôi không mua gì nên anh ấy lại quay vào. Nhưng với cái tính càn nhây của tôi thì tôi quyết định là bấm chuông tiếp, vì cảm thấy bị làm phiền nên ông anh chủ quán gọi luôn cảnh sát cho nó nhanh. Tôi đứng ngay trước mặt rồi bấm nhầm móc túi, thế là ăn nguyên cái bình hơi cay vào mặt. Tôi định quay đầu bỏ chạy, nhưng vừa mới chạy ra tới cửa thì cảnh sát đến. Nhờ thế mà tôi có được 2 thành tựu mới, một cái là bị cảnh sát bắt và cái còn lại là đi tù. Cũng không còn cách nào khác là phải dùng 800 tiền để tự bảo lãnh cho bản thân. Sau đó tôi tiếp tục quay lại căn nhà 105. Lần này tôi đến là một khung giờ khác, ông chủ nhà đang ngồi ở quầy bán hàng luôn. Trong lúc họ không để ý, tôi chạy ra sau nhà để phá cửa, để lèn vào sau vườn nhà. Ở sau sân vườn, tôi lấy được một cái laptop, kèm với đó là một ít tiền và một cái chìa khóa cửa sau nhà. Lúc tôi quay lại thì giật mình nhìn thấy con chó nó vừa mới về. May sao nãy tôi vào nó không có nhà chứ không là bị cắn rồi. Sau khi lần mò mãi thì tôi cũng đã vào được trong nhà để chụp một tấm hình nội thất của bếp. Sau khi chụp xong còn thời gian nên tôi tranh thủ vơ vét nốt. Sau khi đầy túi thì tôi mới chuồn khỏi đó. Sau vụ đó tôi lên thêm được cấp độ mới. Bây giờ tôi đã có thể sử dụng được cái đồ phá khóa xịn hơn rồi. Cách mở khóa này thì nó cũng không lạ gì với tôi nữa. Sau đó tôi lên phố hành nghề móc túi, nhưng không hiểu sao làm rách túi quần của người ta và bị họ gọi cảnh sát luôn. Vì tôi chạy không kịp nên lại bị bắt rồi. Nhưng lần này vào tù thì cũng có mục đích cả. Lần này vào đây là có một nhiệm vụ giải cứu một đồng nghiệp bị bắt. Với hiện tại thì tôi đã có kinh nghiệm mở khóa xịn hơn nên có thể phá khóa được phòng giam. Bạn tù đồng nghiệp của tôi là một cô gái, chắc là do non nghề quá bị bắt vào đây. Mà dọn nhà không cẩn thận bị bắt như chơi chứ. Sau đó tôi đi loanh quanh trong đồn để vơ vét một số món đồ, kèm với đó là chìa khóa cửa chính. Có chìa khóa rồi thì tôi mới có thể mở được cái cửa chính và chuồn khỏi đó. Nhờ thế mà tôi có được thành tựu là vượt ngục. Và hôm nay cũng là ngày trả tiền thuê nhà. Tiền sẽ được tự động trừ và có luôn thành tựu trả tiền thuê nhà. Sau đó tôi mua thông tin của nhà 108. Tôi sẽ cần đến đó để lấy một cái vali tài liệu. Mua được thông tin của nhà này rồi nên thành ra mở khóa cũng khá là tự tin. Và đây là cái vali mà tôi cần lấy. Tranh thủ chủ nhà đang ngủ, tôi đi dọn nhà dùm luôn. Trong lúc đó tôi có tìm được một cái chìa khóa tầng hầm, nhưng bất ngờ đúng lúc chủ nhà tỉnh giấc. May là tôi còn chui vào gầm giường kịp đấy. Tôi mang chìa khóa xuống mở tầng hầm và có lấy được một món giá trị khá là cao, còn có được luôn thành tựu trộm một vật phẩm đặc biệt nữa. Trong lúc tôi vơ vét đồ dưới tầng hầm thì mới biết chủ nhà này làm phụ hồ. Không khéo vật dụng như thế này chủ thầu luôn đấy chứ. Sau đó tôi mang hết cái đống đồ đó về cửa hàng để bán thì mới thấy được trong cái số đồ đó toàn đồ có thể bán được lên chợ đen thôi. Trên đường tôi về căn cứ, vô tình tôi được thành tựu đi 15 km trong thành phố. Trông vậy chứ đi nhiều phết nhở. Trước đó tôi có lấy được một cái vật phẩm đặc biệt, nhờ thế mà tôi có điểm để tăng vào kỹ năng đặc biệt màu tím này. Còn điểm bình thường thì tôi sẽ tăng vào ba lô để mang vác cho nó nhiều. Sau đó tôi nhận toàn bộ nhiệm vụ trong danh sách Hell Neighbor. Nhưng nhiệm vụ này nó cũng khá là quan trọng và cũng được khá là nhiều tiền đấy. Sau vài ngày hành nghề thì cũng được khá là dư giả. Tôi mua vài chai bia về uống để lấy thành tựu. Say không thể uống được nữa. Say rồi thì không nên đi đâu cả, ở nhà ngủ cho nó lành. Bây giờ tôi sẽ bắt tay vào hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ trong Hell Neighbor nhá. Những nhiệm vụ này thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Chỉ cần đi đặt mấy gói hàng như này, hay là đập một vài cái cửa sổ. Cũng có thể là đập một vài cái tượng sau vườn của một vài căn nhà và đi chụp một vài bức ảnh để về bán. Cũng không quên tiện tay vơ vét một chút đồ nữa. Sau đó tôi có làm một cái thành tựu khá là căng nên tôi sẽ làm mờ nó đi nhá. Rồi lại tiếp tục đi chụp hình bán kiếm tiền. Trong lúc đó tôi cũng mở được một cái hòm bí ẩn, bên trong có khá là nhiều đồ có giá trị cao.
Sau khi làm xong toàn bộ nhiệm vụ, tôi lên thêm được một cấp nữa và tăng nó vào nhanh nhẹn 1. Có kỹ năng này thì tôi có thể leo được tường rào rồi. Sau đó có một ông trùm gọi tới. Ông này chính là chủ nợ của tôi. Tôi đang nợ ông ấy nửa triệu đô lận. Nếu không muốn bị truy sát thì bây giờ phải làm việc trả nợ cho hắn. Việc đầu tiên hắn muốn tôi làm đó chính là hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ trong căn nhà 109. Để hoàn thành được thì nó cũng không khó, nhưng có điều với trình độ của tôi hiện tại vẫn chưa đủ trình để phá được cái cửa chính. Có lẽ là tôi sẽ ra sau nhà và leo vào bằng hàng cây leo. Tôi nhẹ nhàng cắt kính cửa sổ và nhẹ nhàng mở cửa và chui vào trong. Rồi bắt đầu vơ vét đồ đạc. Tôi có lấy được một cái chìa khóa cổng nữa. Trong lúc đó tôi lại lỡ tay mở cửa hơi mạnh nên thành ra chủ nhà nghe thấy. Họ có chạy ra kiểm tra, nhưng may là tôi nhanh chân núp sau cánh cửa rồi. Lúc sau lại đến ông chồng đi ra, thấy cửa mở bất thường nên chạy đi kiểm tra. Cũng may là không có phát hiện ra tôi. Sau khi đã ổn định, tôi lấy mấy món có giá trị cao như là tivi hay là bộ PC, kèm với vài bức tranh này nữa. Cuối cùng là phá chén đĩa của họ là xong nhiệm vụ rồi. Xong nhiệm vụ đó, tiếp theo tôi sẽ cần phải tham gia một phi vụ trong cái bảng kế hoạch này. Nó là một cái resort trong rừng. Tôi sẽ cần phải đến đó và lấy một món đồ cho ông trùm. Nhưng hiện tại kỹ năng và vật dụng của tôi chưa đủ nên chưa thể tham gia vào lúc này. Phi vụ yêu cầu tôi cần phải có phá khóa 3 thì mới có thể tham gia được. Bây giờ tôi sẽ xem lại những căn nào còn sót nhiệm vụ, sau đó là cặm cụi đi làm cho xong hết để có được kinh phí và cấp độ cùng với trình độ. Sau một lúc thì tôi cũng đã lên thêm được một cấp nữa. Thật ra mới đủ điểm để mở kỹ năng phá khóa 2 thôi, chứ chưa đủ để phá khóa 3 cơ. Tôi sẽ cần phải lên thêm một cấp nữa. Chắc là do lúc đầu tôi tăng linh tinh quá thành ra bây giờ bị thiếu đấy. Sau đó tôi có mua một cái ống nghe mở kết sắt, một dụng cụ tháo dỡ xe, kèm với một cây xẻng trong nhiệm vụ. Tôi cũng mua luôn một cái mặt nạ trượt tuyết và có được thành tựu mới. Sau đó tôi quay lại căn 107 để làm nốt nhiệm vụ. Trong căn nhà này thì còn rất nhiều thứ mà tôi chưa lấy, nên tiện cày thêm cấp và dọn dẹp nhà cửa giùm họ luôn. Dọn đồ xong tôi phá cái ghế trong nhiệm vụ yêu cầu. Sau khi xong việc tôi nhẹ nhàng rời khỏi đó bằng lối cửa sau, nhưng vô tình lại bị phát hiện. Tôi định bê đồ chạy luôn, nhưng do cái ba lô của tôi nó đầy quá, làm tôi không thể nào mà chạy nổi, nên tạm thời bỏ của chạy lấy người trước cái đã. Tôi chạy lên núi ngồi chờ cho đến khi cảnh sát rời đi, sau đó là mang cái đống đồ đến cửa hàng cầm đồ để bán. Số còn lại tôi mang lên chợ đen để bán và lấy được thành tựu bán 20 vật phẩm lên chợ đen. Hiện tại thì tôi cũng đã đủ cấp độ để học được phá khóa 3 rồi. Học xong tôi mua luôn cái bộ phá khóa tự động, rồi tham gia phi vụ đến resort trong rừng. Nhiệm vụ của tôi là đến đây lấy một cái khuyên tai, có đính viên kim cương của một vị khách nào đó. Nó nằm ở căn C2 lận, ở phía cuối cái resort này đấy. Được cái có sẵn cái bản thiết kế xây dựng của khu này rồi, thành ra biết hết được vị trí bảo vệ lẫn đồ vật luôn. Trong lúc lần mò tôi vô tình tìm được một cái hòm bí ẩn, bên trong có một ít đồ và một mã bưu kiện. Sau đó tôi đi lần lượt từng khu nhà một. Đầu tiên gần nhất đó chính là căn A2. Lúc tôi vừa mới mở được cái kết sắt thì có một anh bảo vệ đến kiểm tra. Tôi nhanh trí trèo ra cửa sổ, vừa kịp lúc anh ấy bước vào nhà luôn mà. Tôi chờ cho đến khi anh ấy rời đi thì mới nhảy vào và dọn dẹp tiếp. Xong căn A2, tôi phá camera để đến căn tiếp theo. Mới đi được 2 căn thôi mà ba lô đã đầy rồi. Tôi phải quay lại xe cất bớt trước một ít. Sau đó là tiếp tục đi lần lượt từng căn một cho đến khi đến được căn cuối cùng. Căn có cái khuyên tai đính kim cương, nhưng để mở được cái tủ bảo quản này thì tôi cần phải có chìa khóa. Và để có được chìa khóa thì cũng không khó. Tôi có sẵn thông tin của khu này rồi, nên có biết được vị trí mà họ chôn chìa khóa. Nó nằm bên dưới cái ụ đất này. Đó cũng là lý do tại sao trước đó tôi cần phải mua một cái xẻng đấy. Có chìa khóa tôi quay lại căn 2C để lấy cái khuyên tai đó. Sau khi đã lấy được thứ mà tôi cần, tôi quay về xe để đi về luôn. Chuyến vừa rồi tôi lấy được khá là nhiều đồ để bán lên chợ đen, kèm với đó là cửa hàng cầm đồ. Xong chuyến đó tiền của tôi lên hẳn 13k 700 luôn mà. Nhà tôi hiện tại có mấy khung tường nó đang còn trống quá, có vẻ như là có thể gắn được một vài bức hình đấy. Cho nên tôi đã nảy ra một ý tưởng, tôi sẽ đi bê một vài bức tranh lớn từ một vài căn nhà, sau đó là mang về gắn lên những khung tường đó. Nhờ thế mà tôi có được thành tựu mới, đó là nhà sưu tập nghệ thuật. Tôi có mở cửa hàng lên để sửa sang lại căn nhà một chút và có được thành tựu mới, đó chính là người sửa nhà. Bên hông nhà tôi có một cái gara bỏ hoang, tôi lấy 8.000 tiền để mua nó luôn và có được thành tựu chủ gara.
Đây sẽ là nơi mà tôi có thể tháo dỡ xe và mang cái số linh kiện tháo dỡ được đi bán. Sau đó tôi quay lại căn 107 để lấy một cái tập hồ sơ bản thiết kế xây dựng nhà kho 401. Nhiệm vụ của tôi là đến đây để trộm một cái xe nâng để về trả nợ. Thằng bạn tôi có nói bảo vệ trong này được trang bị súng và được canh gác khá là cẩn mật nên phải hết sức cẩn thận, và để có thể lấy được con xe nâng thì tôi sẽ cần phải đi lấy chìa khóa trước, vì đã có sẵn thông tin ở cái khu này rồi nên đã biết được vị trí của chìa khóa luôn rồi. Nhưng để vượt qua được cái lớp phòng ngự thì không dễ tí nào cả. Tôi có chui vào từng căn phòng nhỏ như thế này để núp, mục đích là để tránh tầm nhìn đấy. Sau khi lần mò mãi thì tôi cũng đến được cái kết sắt giữ chìa khóa. Có chìa khóa rồi, tôi tìm đến cửa sổ gần nhất với con xe nâng. Tôi dùng dụng cụ cắt kính để phá cái lớp cửa kính đó. Ngoài này có một cái camera đang canh chừng cái con xe nâng. Tôi dùng flycam để vô hiệu hóa, sau đó là lên xe chuồn khỏi đó. Xong phi vụ đó tôi lấy được 2 thành tựu mới. Phi vụ thành công chót lọt, tôi đã trả được hơn 100.000 tiền rồi. Tôi cũng mua thêm vài chai bia về để ăn mừng. Đã rượu bia thì không nên lái xe, nhưng vì quá khích mà tôi vác con xe ra đường để lạng lách đánh võng. Tôi cứ ghé vào một căn nhà nhỏ, mượn của họ một ít đồ về dùng. Nhờ thế mà tôi có được thêm thành tựu mới, đó chính là trộm một món đồ trong khi say xỉn. Vì say quá nên tôi ngủ luôn trong xe, và hiện tại thì cũng đã được 30 ngày trong game rồi, đồng nghĩa với việc là tôi có thành tựu đó luôn. Ở cấp độ mới, tôi cũng nhận thêm được một vài nhiệm vụ nữa ở khu phố cũ. Tôi tranh thủ đi làm cho bằng hết và có được thành tựu là hoàn thành 25 nhiệm vụ đầu tiên. Trong lúc đó tôi cũng mượn được một con xe của chủ nhà về bán kiếm tiền. Vì tôi đã có kinh nghiệm rồi nên mượn được nó cũng không khó. Tôi mang con xe về gara bắt đầu tháo dỡ từng phụ kiện của con xe. Tháo xong tôi mang toàn bộ phụ kiện lên chợ đen để bán. Nhiệm vụ tiếp theo của tôi sẽ cần phải hoàn thành 5 hợp đồng này. Những nhiệm vụ này thì nó cũng không khó đâu, chỉ có điều là mỗi lần nhận chỉ nhận được một cái thôi. Mất công một cái là tôi cứ phải đi đi về về cho đến khi hoàn thành 5 nhiệm vụ thì mới thôi. Sau đó tôi đến nhà 106 để lấy một vài bức tranh lớn và tivi. Tại ở khu này có đúng căn nhà này là có nhiều đồ lớn thôi. Mục đích của việc này là tôi đang muốn hoàn thành cái thành tựu trộm 25 vật phẩm lớn. Nhờ việc chăm chỉ dọn nhà và mượn đồ thì tôi đã có được 50.000 tiền rồi. Tôi gửi hết cái số tiền đó vào trong ngân hàng đen để có được thành tựu mới, có số dư 50.000 tiền trong ngân hàng đen. Lấy thành tựu đó xong, tôi rút số tiền đó ra rồi chạy qua bên dịch vụ xe để mua một con siêu xe 2 cánh này với giá là 25k tiền và có được luôn thành tựu mới. Có xe mới là mang ra phố cháy phố liền. Đúng là siêu xe có khác, chạy nhanh cực kỳ luôn đấy. Tôi mang con xe mới mua tiếp tục đi làm nhiệm vụ tiếp, cho đến khi tôi có được thành tựu khám phá 200 vật phẩm, tức là tôi đã trộm được 200 vật phẩm khác nhau rồi đấy. Nhiệm vụ chính tiếp theo của tôi đó chính là đến nhà 208. Nó nằm ở bên khu phố mới. Tôi sẽ cần vào trong đó đặt 2 quả bom vào trong 2 thùng công. Sau khi đặt xong, tôi chạy ra bên ngoài kích hoạt cho nó nổ luôn. Và bất ngờ là tôi dính luôn 3 sao. Tôi chạy vội vào trong cửa hàng bán đồ để trốn. Cũng may là không ai nhìn thấy, nhờ thế mà tôi đã trốn thoát được và có được thành tựu mới. Đó chính là thoát khỏi cuộc truy đuổi của cảnh sát 3 sao. Sau khi xong việc tôi chạy về cửa hàng dịch vụ xe để sơn lại con xe thành màu khác, mục đích là để xóa dấu vết đấy. Tiếp theo tôi đến nhà 206. Tôi đến đây là để trộm một con siêu xe. Nhà này có điều kiện, thành ra camera khắp nơi. Lấy được con xe này thật sự là không dễ dàng tí nào cả. Trong lúc tôi nhảy vào trong nhà để tìm cái bảng điện camera, vô tình tôi lại bị phát hiện. Tôi nhanh chóng chui vào trong một cái tủ để núp. Khi cảnh sát vừa mới rời đi, không hiểu sao tôi đã ngồi im trong tủ rồi mà vẫn bị phát hiện. Tôi phải đạp tung cửa tủ, mở cửa sổ mái hiên và chui ra ngoài đó để ngồi. Ngồi ngoài này thì thật sự là không ai có thể bắt được tôi cả. Tôi chờ cho đến khi sóng yên biển lặng, lúc đó tôi mới chui vào để tắt cái bảng điều khiển camera, rồi nhanh chóng xuống phá khóa xe để chuồn khỏi đó. Tôi mang nó về gara, đè nó ra để tháo dỡ luôn. Đây là một con siêu xe nên phụ kiện của nó thành ra cũng khá là ngon, bán cũng được khá là nhiều tiền đấy chứ. Sau đó tôi dành ra 1 tiếng đồng hồ chỉ để ngồi bẻ khóa cái ATM này. Cái dãy số nó phức tạp cực kỳ luôn á. Màu đỏ tức là không đúng, màu vàng thì là sai vị trí, và màu xanh lá thì là đúng. Nghe thì nó đơn giản thôi, nhưng lúc thực hành thì nó khá là khoai. Hiện tại thì cấp độ của tôi đã là 22 rồi. Tôi dành ra 2 điểm để tăng vào chuyên môn 2. Nhờ thế mà tôi mua được cây súng gây mê và có được thành tựu của nó luôn. Tôi cứ nghe nói ở cái nhà kho 401 có một con flycam khá là ngon, có đồ ngon là không thể nào bỏ qua được. Cho nên tôi quay lại để tìm nó luôn. Con flycam này thì nó có khoảng cách bay xa hơn, thậm chí là còn có thể phá được nhiều camera cùng một lúc hơn. Hồi nãy tôi mua súng gây mê mà quên mất không mua đạn, hèn gì nãy giờ bắn mãi không được. Trong lúc tôi đang đi làm nốt những cái nhiệm vụ trong khu phố mới, tôi có tiện tay đi móc túi được 25 người và có luôn cái thành tựu của nó. Sau khi hoàn thành thêm được một số nhiệm vụ ở khu phố mới, tôi lên đường quay trở về nhà thì có được thêm 2 thành tựu mới. Một cái là tổng số tiền tôi kiếm được là 175.000 tiền
và một cái là lên cấp 25. Nhiệm vụ tiếp theo của tôi bây giờ là phải đến nhà 202 để lấy cái bản thiết kế xây dựng của một ngân hàng nào đó. Khả năng sắp tới ông chủ nợ bắt tôi phải đi trộm ngân hàng để trả nợ cho nhanh rồi đây. Căn 202 này là một căn cực kỳ khó, có đến 3 anh bảo vệ và hàng tá camera nữa. Cũng may là tôi có con flycam khá là xịn nên cũng không lo về camera. Nó chỉ khó một cái là khi tôi vừa mới phá khóa cửa thì bị báo động luôn. Tôi phải chạy lên trên núi sau nhà để núp. Nhưng vô tình tôi lại tìm được một cái hòm bí ẩn. Cái hòm này là của một thằng cu cậu nào đó. Nó cất giấu một cái máy chơi game kèm với một lá thư khá là vui. Cu cậu nói là cái máy chơi game này là ăn trộm của thằng bạn, vì nó không muốn để mẹ nó biết nên cu cậu giấu nó ở đây. Đợi đến khi nó 18 tuổi, lúc đó nhà nó sẽ dọn đi và nó sẽ mang theo cái máy chơi game này đi theo cùng. Nhưng thật không may cho cu cậu là tôi đã tìm thấy nó rồi. Ở gần đó tôi có tìm được một vài cái ụ đất, đào lên thì sẽ có một vài món đồ. Nhờ thế mà tôi có được thành tựu luôn là đào 5 ụ đất. Khi cảnh sát rời đi từ nhà 202, lúc này thì tôi mới có thể lẻn vào trong nhà được. Nhưng lúc tôi vừa mới cắt kính cửa sổ thì lại bị báo động tiếp. Nhưng được cái là tôi đang ngồi trên mái nhà, nó sẽ vẫn an toàn nếu tôi vẫn cứ ngồi đây. Chờ cho đến khi cảnh sát rời đi thì lúc này tôi mới có thể vào trong nhà được. Nhà này có hệ thống laser khá là căng đấy. Tôi có tìm được cái kết sắt, bên trong đó có một cái tượng đồng bằng vàng, giá trị của nó cực kỳ cao. Loanh quanh trong nhà tôi có tìm thêm được một tấm STS, tấm hình trứng phục sinh của Tip Simulator 1. Tôi sẽ cần phải tìm thêm 2 tấm nữa thì mới hoàn thành được cái thành tựu của nó. Và thứ mà tôi đến đây để lấy đó chính là cái tập hồ sơ bên trong cái kết sắt này. Nó là một bản thiết kế xây dựng của một ngân hàng nào đó. Có được thứ cần lấy rồi, tôi đi đập một cái tượng con nai và đánh ngất một anh bảo vệ sau vườn nữa là xong. Thực ra là còn con xe trong gara nữa, nhưng vì hiện tại tôi đang thiếu thiết bị sao chép chìa khóa nên không thể mang nó về được. Để một lúc nào đó tôi sẽ quay lại sau vậy. Khi vừa mới về nhà, tôi có được luôn thành tựu phá khóa 150 lần. Để có thể trộm được con xe xịn trong nhà 202, tôi sẽ cần phải học ăn trộm xe 3. Sau đó là mua cái thiết bị sao chép chìa khóa này. Nó dùng để sao chép sóng của remote mở cửa xe đó. Nhưng trước khi đi trộm xe, tôi sẽ bắt đầu tham gia cái phi vụ của một ngân hàng trung tâm nằm ở vùng ngoại ô trước cái đã. Nhiệm vụ của tôi là đến ngân hàng này để chụp một tấm hình của cái sắt lớn và lấy 7 thỏi vàng, tương đương với giá là 350.000 tiền. Nó cũng là số tiền mà tôi đang còn thiếu đấy. Xong chuyến này là chắc chắn tôi hết nợ luôn. Nhưng để làm được chuyện đó thì thật sự là không dễ tí nào cả. Camera trong này nó đến vài chục cái lận. Nó còn có hệ thống cảnh báo khi có người lạ đến gần nữa cơ. Mà cứ mỗi lần dính báo động là sẽ bị dính 3 sao luôn. 3 sao thì biết rồi đấy, không thể nào mà có thể chạy được trong khu vực này. Trực thăng nó ngay trên đầu luôn mà. Và cảnh sát thì đến cực kỳ nhanh. Có cố gắng trốn thì không thể nào mà kịp được. Sau khoảng 30 phút bị bắt liên tục thì tôi cũng nghiên cứu được cái khu vực này rồi. Tôi phát hiện ra là cái hàng rào cây này có thể leo được. Nhờ thế mà tôi có thể nhảy được vào trong cái phòng bảo vệ để ngắt hệ thống khóa cửa điện. Tiếp theo là sẽ cần phải chạy ra sau ngân hàng, vô hiệu hóa một cái camera ở khu này. Sau đó là phá khóa cái bốt điện camera. Nó sẽ tạm thời ngắt hệ thống camera trong vài chục giây. Tiếp theo tôi chạy ra hông tòa nhà. Ở chỗ này nó sẽ có một cái lỗ thông gió để tôi có thể chui vào trong được. Tôi tìm đến một cái cánh cửa gỗ gần đó, phá khóa để chui vào bên trong. Bên trong này sẽ có một cái bảng điện laser và có một cái kết sắt. Bên trong sẽ có một ít tiền. Nhân lúc người trong này đã ra ngoài 2 người, tôi sẽ tìm đường để lên trên tầng 2. Khi lên tầng 2, tôi tìm đến phòng 206. Trong này tôi sẽ tìm được một cái bộ PC văn phòng, thứ mà tôi đang còn thiếu để bán lên chợ đen. Thứ quan trọng nhất ở trong này đó chính là cái bảng điều khiển camera của tòa nhà. Sau khi đã phá xong được cái hệ thống này thì gần như nhiệm vụ đã hoàn thành được 80% rồi. Ở trong ngân hàng này tôi cứ tìm được thêm một tấm trứng phục sinh nữa, chỉ còn thiếu một tấm nữa là đủ rồi. Lúc này là mọi hệ thống đã được tắt rồi. Tôi xuống dưới tầng hầm để chụp một tấm hình cửa kết sắt, rồi phá hệ thống bảo mật của cửa. Bây giờ tôi đã có thể mở cửa và vơ vét cái đống vàng có giá trị 350.000 tiền rồi. Xong việc tôi chui ra ngoài bằng cái lỗ thông gió và chuồn khỏi đó mà không ai biết. Tôi mang cái bộ PC lên chợ đen để bán, kèm với đó là 7 thỏi vàng. Nghe nó trông có cay không? Giá trị thực của nó là 350.000 tiền, mà nó chia cho tôi có đúng 25.000 tiền. Bèo bọt thật sự luôn ấy. Và hiện tại thì tôi cũng đã hoàn thành được cái thành tựu bán 50 vật phẩm lên chợ đen. Một chuyến đi mệt nhọc, tôi lên giường đánh một giấc thật ngon vì quả nợ khổng lồ đã được trả hết. Khi tôi vừa mới ngủ dậy, ông trùm có gọi đến cho tôi và nhờ tôi hẹn gặp một ai đó ở con đường vắng ở khu phố cũ. Không biết là có an toàn hay không, nhưng ông ấy đảm bảo là tôi sẽ được an toàn. Tôi lên con xe 2 cánh đi đến địa điểm đã hẹn. Tôi ở đó chờ từ đêm tới sáng, từ sáng tới đêm. Bất ngờ có một tên lạ mặt bước đến. Hắn đang cặm cụi đào bới một cái gì đó và bị người của ông trùm bắn một viên vào đầu đi luôn. Nhờ thế mà tôi đã hoàn thành được quả nợ khổng lồ. Từ bây giờ tôi đã là người tự do, không còn nợ nần gì nữa. Ở khu phố cũ có một căn 114 chưa hoàn thành nhiệm vụ, tôi sẽ quay lại làm nốt luôn. Trong căn nhà này tôi lấy được một con Lamborghini. Lấy xong được con xe trong căn nhà đó là tôi đã hoàn thành được toàn bộ nhiệm vụ của khu phố cũ rồi. Cũng có được luôn cái thành tựu hoàn thành tất cả nhiệm vụ ở khu phố cũ Madison và trộm được 500 vật phẩm trong trò chơi này.
Sau đó tôi về nhà mở bảng kỹ năng lên, tăng hết vào 8 điểm kỹ năng thêm và có được thành tựu học 8 điểm kỹ năng đặc biệt. Sau đó tôi quay lại khu phố cũ, tìm đến cái bộ điện thoại công cộng nằm giữa công viên của khu phố. Tôi sẽ phải hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ từ cái điện thoại này. Nhiệm vụ của nó thì cũng không khó, chỉ cần đi trộm một vật phẩm được chỉ định sẵn trong một căn nhà. Mỗi lần như thế chỉ có 3 đến 5 phút, đặc biệt là phải không bị phát hiện. Sau khi hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ đó, tôi có được luôn thành tựu hoàn thành nhiệm vụ ở bốt công cộng ở Madison. Ngoài ra trong quá trình đó, tôi cũng đã hoàn thành được 10 nhiệm vụ của hợp đồng và có được luôn thành tựu của nó. Ở khu phố mới còn khá là nhiều nhà mà tôi chưa hoàn thành nhiệm vụ, cho nên tôi đã dành ra thời gian để làm hết một lượt để có được luôn thành tựu của khu phố này. Sau đó tôi ghé cái bốt điện thoại công cộng của khu phố này và hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ của nó để lấy luôn cái thành tựu hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ công cộng của khu phố này. Sau đó tôi mang 2 cái mã bưu cục còn thiếu ra mở thêm 2 cái nữa để lấy đồ bên trong đó và có được luôn thành tựu mở 5 tủ đồ bưu cục. Khi về nhà tôi mở Stolen Reward để nhận toàn bộ nhiệm vụ bên trong đó và có được luôn thành tựu của nó. Tiếp theo tôi quay lại cái resort trong rừng. Tôi đến đây để lấy nốt cái con xe gốt trong này và hoàn thành cái thành tựu trộm tất cả con xe trong game. Sau đó tôi bắt đầu đi tìm những cái món đồ ẩn của game. Nó nằm rải rác khắp nơi trong thành phố. Thật sự là phải nhìn kỹ lắm thì mới có thể thấy được. Thành tựu thì nó chỉ cần có 10 cái thôi, nhưng trong game này hình như là nó có nhiều hơn 10 đấy. Cho đến khi tôi còn một cái cuối cùng, tôi cố tình để cảnh sát bắt tôi vào trong tủ, bởi vì trong này tôi sẽ có thể tìm được thêm 2 món nữa. Đó chính là tấm hình chứng phục sinh và bức tượng nằm trong vật phẩm ẩn để có được thêm 2 thành tựu tìm đồ ẩn trong game. Trong lúc tôi đang loanh quanh trong phố, vô tình tôi tìm được một con xe bắt cóc. Tôi phá khóa cửa xe sau, lấy hết những cái món đồ trong đó và có được luôn thành tựu của nó. Ngoài ra trong quá trình đó, tôi cũng đã hoàn thành được luôn cái thành tựu trộm 75 vật phẩm nặng, giống như cái tivi này này. Bây giờ tôi chỉ còn đúng 3 cái thành tựu cuối cùng, một cái dễ và 2 cái cực kỳ khó. Để có thể hoàn thành được 3 cái đấy, tôi sẽ chuyển sang chế độ siêu khó và bật chế độ sinh tồn lên. Ở chế độ sinh tồn, tôi sẽ có thanh đồ ăn, nước và ngủ. Ngủ tức là stamina đấy, để có thể làm đầy được 3 cái đấy. Có tiền là sẽ có thể làm được hết. Còn trong chế độ siêu khó, tôi sẽ không nhìn được viền sáng trên người NPC nữa. Mọi thứ nó sẽ diễn ra khó hơn và cảnh sát cũng đến nhanh hơn và họ tìm cũng kỹ hơn. Khi bị bắt thì không có lựa chọn nào khác, buộc phải vào tù. Một là trốn tù, 2 là tự chuộc bản thân. Giai đoạn đầu thì chắc chắn là phải chuộc rồi. Sau khi tôi dành ra hơn 4 tiếng đồng hồ để chơi lại toàn bộ cốt truyện và hoàn thành nó trong chế độ siêu khó, thì tôi cũng đã đến được cái phi vụ cuối cùng. Nhưng trong quá trình chơi đó thì tôi cũng phát hiện ra một cách cực kỳ hay, đó chính là dùng bình khí ngủ và đeo mặt nạ phòng độc. Khi tôi lẻn vào được bên trong nhà, tôi chỉ cần mở cái bình khí ngủ và chạy khắp nơi bên trong nhà là toàn bộ người trong nhà sẽ ngủ hết. Lúc đó tôi sẽ thoải mái làm việc mà không bị làm sao cả. Đó là trích lỏ mà tôi tìm được thôi. Nhiều khi đấy là tính năng của game ấy chứ. Và nhờ thế mà tôi có được thành tựu đánh ngất 30 người, kèm với đó là sống sót 7 ngày trong chế độ sinh tồn. Sau khi vơ vét xong cái đống vàng, tôi cũng đã hoàn thành được xong cái thành tựu khó nhất game, đó là hoàn thành cốt truyện của game trong chế độ siêu khó. Và đó cũng là toàn bộ quá trình tôi phá đảo 100% thành tựu trong Tip Simulator 2. Nếu các bạn thích những cái nội dung game giả lập như thế này thì đừng ngại để lại cho tôi xin một like kèm với một đăng ký giúp tôi đạt được 50.000 sub nhá. Nếu bạn muốn tôi chơi game gì tiếp theo thì cũng để lại bình luận luôn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.